Xin chào mọi người, thì hôm nay em sẽ giới thiệu một cái lỗi trên dòng xe C2 C20 W203 này. Thì hiện tại xe này đang máy rất là rung, mọi người có thể nhìn thấy này, nổ cầm chừng thì máy rất là rung, và mình sẽ xem xét trên cái máy chẩn đoán coi cái lỗi nó như thế nào. Quay trở lại máy chẩn đoán trên tool này thì em đã kết nối sẵn với máy chẩn đoán. Thì bây giờ mình sẽ vô xem xét coi cái lỗi nó báo cái gì. Rồi read file code. Hiện tại là sao? Nó đang báo lỗi động cơ luôn, và nó báo lỗi mid file 1 này, mid file B0300 current, và đang báo lỗi máy 1. Thì đó là cái lỗi mà nó dẫn đến cái việc mà máy nó nổ rất là rung, nổ cầm chừng rất là rung. Thì mọi người cùng xem xét cái ban này nha. Thì em đã kết nối sẵn máy số 1 và thêm một cái máy khác nữa để mình có thể so sánh. Thì đây là cái xung tín hiệu điều khiển nè, này là xung tín hiệu điều khiển cái van, cái kim solenoid của mình nó sẽ là biên dạng như vậy. Và mình so sánh một cái máy khác thì nó cũng là giống vậy luôn. Thì mình kết luận sao cái tín hiệu điều khiển có từ hộp ra. Bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra đến cái phần tín hiệu bô pin. Thì theo như sơ đồ trên cái sơ đồ quýt thì mình thấy là cái máy mình sẽ nó sẽ chia ra là bên trái, bên phải và bên trái. Thì bên phải nó sẽ gồm cái gì, máy 1, 2, 3, và bên trái nó là gì, 4, 5, 6, đếm từ đầu máy đếm vô. Thì hiện tại mình đang bị lỗi ở máy số 1, thì mình sẽ kiểm tra cái bô pin và buri máy số 1 này. Thì với cái jack của cái bô pin thì mình thấy là gồm có 4 dây pin, thì gồm có một dây dương và 2 dây mát và một dây tín hiệu. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành đo nguồn trước. Thì mình bật qua đo volt và mình on tắt lên. Muốn đo được dây dương thì mình phải on tắt lên để mình đo cái dây dương là dây số 1 á. Thì như hình mình thấy là dây đếm từ dây 1, 2, 3, 4 này, thì dây 1 này 12.4 có điện áp. Và bây giờ mình tiến hành đo mát. Đo mát thì mình phải on tắt và chờ. Mình phải đo mát được, chờ khoảng 2 phút. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành đo mát. Dây số 2 và dây số 3 là nằm giữa này, có mát này, có mát không? Và dây còn lại là dây gì? Dây tín hiệu. Thì mình sẽ tiến hành nổ máy và mình đo cái tín hiệu từ cái hộp cơ nó có khiển ra hay không. Rồi sau khi mình đã đo nguồn và đo mát trên cái pin ok rồi, thì bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra xung của nó, và mình phải nổ máy lên để mình kiểm tra coi xung nó có điều khiển từ cái hộp cơ ra cái pin hay không. Như mọi người thấy trên máy đo xung này, thì em kết nối máy 1 và máy 2 để mọi người có thể so sánh là nó có xung ra điều khiển hay không. Thì đây thì mình thấy là sao, có xung điều khiển ra cả máy 1 và máy 2 luôn, để mình so sánh. Thì phần còn lại là sao, mình có thể là kiếm mình loại trừ cái việc là hộp không điều khiển ra rồi. Hộp bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra là bô pin, bori, kim phun mình có thể đổi, hoặc là mình có thể kiểm một cái đồ mới mà để mình thử, rồi sau đó mình sẽ kiểm tra lại máy nó còn có triệu chứng đó hay không. Thì bô pin mình có thể kiếm một cái bô pin khác từ cái xe khác, hoặc mình có thể đổi từ máy 2 qua máy 3, mình coi xem xét lại cái lỗi. Thì đây em có một cái bô pin mới, thì bây giờ em sẽ tiến hành đổi cái bô pin máy 1 đây. Rồi, thì sau khi mình đã tiến hành thay thế cái bô pin, thì bây giờ mình xóa lỗi nó đi, và mình xem xét lại những giá trị như những giá trị có liên quan đến cái việc mà bỏ máy. Thì những giá trị đó thì trong cái video trước em đã giải thích rồi, nó là cái gì.
Thì mình xem xét lại những cái giá trị như là cái gì, file counter này thì máy 1, máy 2, máy 3, 4, máy 5, máy 6 thì những giá trị này khi mà bỏ máy nó sẽ báo lên đây. Thì bây giờ mình thử nổ máy và mình xem lại. Thì mọi người thấy không, hiện tại là cái máy nó êm hơn, nó không còn rung như ban đầu nữa. Thì sau khi mình đã thay thế cái bu pin máy số 1 bên đây thì hiện tại máy nó không còn có lỗi nữa. Mình cùng xem xét trên cái máy chân trán này. Thì như mình thấy nè, nó hiện tại 6 máy không có máy nào có lỗi hết. Thì nếu mà máy 1 còn có lỗi nữa thì chỗ đây nó sẽ đếm lên. Power counter là cái việc mà đếm bỏ máy này. Rồi cái lỗi lần này nó chỉ vậy thôi, nó sẽ liên quan đến cái bu pin.